tình ân phụ mẫu nay thời cách xa cảnh đời như bóng phù hoa. Tình thâm huynh đệ phải xa hội này, cánh đời nào khác chòm mây. Tình chồng nghĩa vợ hôm nay xa lìa, cánh đời như bọt nước kia. Tình thương cho thấy cùng lìa với nhau, cánh đời như gió thổi mau. Tình thương con cháu thấy sao cũng cánh đời như bề dâu kia. Tình bằng cô hữu cũng chia đôi đường, cánh đời như thể xa xương. Tình thâm quyến thuộc cũng thường cách nhau, cảnh đời như đá mài dao. Cả hai mòn hơn có nào bền lâu, cảnh đời như lửa đốt dầu. Cháy mau thì hết có đâu còn hoài, cánh đời nghĩ luôn bi ai. Khác nào hoa nở rồi mai hoa tàn, cánh đời khó nổi thở than. Khác nào một đám rừng hoang mịt mù, cánh đời vì bởi chẳng tu nên đường sanh tử lu bu không lìa. Cánh đời vì bởi trao chia, đeo theo vật chất khó lìa lời danh. Cánh đời như biển nước xanh, gió cuồng sông cuộn mé gần lao sao. Cảnh đời như giấc chim bao, như lần điện chớp khác nào tiếng vang. Cảnh đời như đông cho tàn, giống như già tràng xe cát biển đông. Cảnh đời như thể mặt ông thò vào lưỡi kiếm gạt lòng trẻ em. Cánh đời nhìn kỹ mà xem, khi về âm cảnh nào đem món gì. Cánh đời là khói hiệp ly, nay giờ mai đổi theo thời gian.
hồi nào ở chốn đền vang, bây giờ gợi xác đồng hoa một mình. Hồi nào mắt đẹp mày xinh, bây giờ một đống thịt xình mà thôi. Hồi nào đứng đứng ngồi ngồi, bây giờ yên lặng như trời cây khô. Hồi nào trang điểm khôi ngô, bây giờ nhắm mắt mà vô quan tài. Hồi nào tình ban bắt tay, bây giờ cắt đứt làm hai con đường. Hồi nào mền em gói giường, bây giờ dứt bỏ thảm thương vô cùng. Hồi nào xưng ba xưng hùng, bây giờ nhắm mắt mà chung xuống mồ. Hồi nào lên xuống ra vô, bây giờ yên lặng như đồ bắt chi. Hồi nào ứng cử khoa thi, bây giờ sao dứt mà đi cho đành. Hồi nào tham lợi tham danh, bây giờ một đám cỏ xanh nắm mồ. Hồi nào vua lệch giang hồ, bây giờ ở chốn đồng cô băng ngàn. Hồi nào trao ngọc chuốc vàng, bây giờ một đống xương tàn rũ da. Hồi nào mua hát đờn ca, bây giờ lìa bỏ tách xa sớm làng. Hồi nào kiểu phụng lầu vàng, hồi nào mặt biển sông tràn nhấp nhô. Hồi nào anh chị chú cô, bây giờ chẳng thấy ra vô bóng hình. Hồi nào vợ chờ con mình, bây giờ hai ngã thình lình cách xa. Hồi nào mẹ mẹ cha cha, bây giờ bóng đã khuất qua xế rồi. Hồi nào tớ chủ quân tôi, bây giờ như giọt nước trôi giữa dòng. Hồi nào bác thím em chồng,
mà bây giờ cách biệt hết mong được gần. Hồi nào Uyển Cường Nghinh Tân, bây giờ chỉ thấy một phần thiết tha. Cảnh đời bách chiếc thiên ma, hình tiền chón lộ phải qua một lần. Ở trong cảnh thế dương trần, dầu cho vua chúa quan dân gian hèn, hàng nào cũng thể bóng đèn hết tim thì tắt một phen mịt mù. Dầu cho kẻ trí người ngu, kẻ khôn người dài hình thù nhỏ to, rồi rồi cũng tan ruột gò của chàng, để lại chẳng cho đem về. Có gì chiêu minh tham mê, đeo theo vật chất nghiệp nghề làm chi? Thế rồi cùng bỏ mà đi, nghĩ ra lắm nỗi sầu bi dập dồn. Tiếng kêu ơi hỡi linh hồn, cảnh đời nay biển mai còn tình chưa tình rồi, dứt mối say xưa thì là có Phật rước đưa qua liền. Do hồi đời sống sanh tuyền, gieo nhiều miếng ruộng phước điền khắp bà nơi, bây giờ an hưởng vui chơi. Cũng như trong lúc đương đời có tu, cho nên mới được vọng dù không còn trăng trói ngục tù trần lao. Dứt lìa sanh từ đơn đau, ở nơi Phật quốc ra vào thành thơi. Chẳng còn nghĩ đến việc đời, cõi trần giả tạm vốn thời đổi thay. Nếu như muốn vậy hôm nay, phải lo tu trước ngày mai là nhờ, biết rằng phải ngộ thuyền cơ. Mau mau nhẹ gót qua bờ sông mê,
khi nào bỏ hết thế về, khi nào bỏ thế về quê thì là có Phật vừa kề một bên. Trước đêm về đến cõi trên, hướng điều khoái lạc vững bền dài lâu. Đôi lời kinh chúc mong cầu, nhờ ơn chư Phật được thu hồn về khỏi vòng biển khổ sông mê. Tam đồ lục đạo giữa kề hoa sen, nhìn xem thấy rõ bóng đèn quang minh rạng chói một phen sáng loàn. Nguyện cầu với Đức Di Đà từ bi thế độ những là chúng sanh. Dẫu loài vô giác hữu tình, thầy đều được phước về sinh nước Ngài. Thích Ca Phật Tổ Như Lai Quang Âm Thế Chí cùng Ngài Tạng Vương từ bi mở tâm lòng thương. Nước mưa cam lộ mười phương rưới vào, chúng sanh tất cả trần lao nương theo hòa giác về mau niết bàn. Khắp chùa tiêu ân cần Phật sự, đêm đêm hằng phân thứ âm dương, dắt hòe hồn bướm mơ màng. Lầu quân trong đã điểm sang năm rồi, nỗi buồn vui mặt lòng nhộm nhà. Gói chưa em chưa hạ sự lòng, gió đưa mấy tiếng thần chung, lóng tai nghe lọt bên lòng vơi vơi. Dội hòa trời sao bay lẻ tè, vén nhành dương he he bóng câu. Chạy kình thanh thoát đêm thâu, tin nghe thì một, tin sầu thì trăm.
kẻ chẳng nằm ngồi chăm đạo vì niệm cầu kinh sự trí hằng đua dầu không lọc nước quyền vua cầu xây lỗ kiên cầu dùa tròm ông tiếng lạnh lùng vẫn vòng sầu thiết khắp tha phương sầu biết mấy mươi phủi buồn lấp chi thành thơ đã ôm sự nước lại bơi sự nhà chành lòng già riêng buồn chết gói một tiếng nghe bằng suối nước trong thuyền ai giặt vừa trên sông điền thang mấy tiếng não nùng nửa đêm mà kẻ lòng em càng nhiều phổ thế ngộ thuyền cơ làm lệ y vương phong đô kinh nội hòa than dạ còn mơ tưởng mở mang từ đồ ánh vàng ngô ven mù dương cốc tệ nhãn xem trần tục cũng thanh đường thuyền khéo dắt bóng quanh này cùng tai tinh trí tu hành rất sâu khách ngạo du hướng tình vì cảnh bộ nguyên đề phủ chánh tây cao rừng thuyền xích sắc án ngoài tàu chuông giống chùa tiêu tiếng tiếng cao chạy thó bạc vàng muôn khóm sống mà ôi kình tan tác mấy cung sao nào phiền kẻ nấu soi như vạc trí tuệ người mài sắc tựa dao mờ mịt ngắm đường xây mới tình phù sinh trong một giấc chim mà bao chữ rằng thiên cố địa trường Phật vô lượng thọ người thường hóa sanh ai ơi gắng lấy tu hành để sao mới bực vô sanh mới nhờ
tử sanh hai chữ hừng hờ, sớm còn tôi mắt tựa hồ chim bao. Ai ơi mà biết phẩm cao, câu danh phú quý ngóng vào hư không. Thạch sùng tiếng nổ non sông, sang vào ngắm lại cũng không thấy hồi. Nghĩ đời mà lại sợ đời, khoan khôn mà khỏi lưng hồi được chăng. Chấp thân rồi lại than rằng, tử sinh phú quý như từng mây che. Lời danh ai thấy chẳng ưa, vinh hoa biết mấy cho vừa lòng ai. Ngậm thân nào có lâu dài, chữ rằng nhật ván nguyệt lai mấy hồi. Sự đời biết nghĩ thì thôi, giờ không toan liệu sao rồi làm sao. Thân này lấp lửng trên cao, cây bờ dây duyên có bao lâu dài. Đội trời đạp đất khoe tài, vền vang mà có đời đời đặng không. Tự sanh hai chữ chẳng đồng, trên thì muôn kiếp sống không mấy hồi. Nhân sinh ai cũng thế này, cuộc vui ai thấy chẳng say xưa lòng. Mà chữ rằng sắc tức thì không, ví trong giấc mộng ngẩn trong người đời. Cõi trần mây chúc thành thơ, bên vàng cho mấy sao rồi làm sao. Nhớ xưa hàm tính tài cao, ra tay giúp hang biết bao công trình. Làm cho tầng sở thất kinh, quyền cao chức hiểm vinh ai bì. Chẳng may gặp lúc hiểm nguy, công trăm năm cùng bỏ đi một hồi. Làm người như thế thì thôi, khác chi các bụi mà chơi sự thường.
sao bằng hai chữ trung bình à, vui chi cho quá thất thường cực thân à, chữ rằng lạc thì khổ thân à. Mê đường danh lời bó thân tội tàn, có vinh hiểm có gan gian nan, không tu sao biết an nhàn tâm thân. Chữ rằng nhất nhật tu nhân, bao nhiêu tội chương khóa lầm sạch không vượng, còn biết mến rừng trong người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Chim còn biết chốn ẩn vi, người không biết chỗ để khi mà về. Sự đời ngắm lại mà ghê, sanh lai từ khứ nhiều bề đắng cay. Chết thì đã chắc trong tay, sống thì thấp thoáng biết ngày nào đây. Than rằng biển lớn non dài,